ngày nắng nhung trong chụp nghiệp chuồn bông ổn tì rương con nịa nhung giấy ở bông ổn chạp vô tài mà đồn của nhung chụp chạp giấy thoảng thoảng trong nghiệp bông ổn thá con nịa mình miên tùm đẹp tùm đồn ấy chụp môi nắng không môi sấy Red Susanna tê chăng bông ổn xông cùng vô cho lòng Cảo ấy bì là bây thả Red Susanna nâng sô vắt mà nịa nịa sở lanh khní ấy lời ní đài kháng pro trên mục màu thuộc cả bỏ sài cho bà hơi trên này stand up có được chụp hết xuống nhu nâng thuộc cả lùng mặt bỏ mình nị chứ các bất nà mua được dạp về trong cảo nị mà hạ chút nè bà bần đánh sân cung có đôi chìa tốt sân cách chuẩn đang đi chung tạm đàn vì chìa vứt ai cách chuẩn rồi bọn nè sợ lập bạc đại còn bông tại bất tốt cả sông sài thái đã ra chồng riêng vây khẩm mấy Red Susanna nâng cầm lo sân hà sô vắt mà nị nịa miên tùm nè tùm nôn sân hà nâng khí nịa bần tóc bì mà hạ chuẩn có đôi chìa nè còn trâu nâng nè đại tạm đàn vì chìa vứt ai cách chuẩn rồi bọn đà ra chẳng biết đồng ní bàn khuyên sẽ cầm một hiếp rồi bọn nè từng bí bất chìa miên hiếp chất đất sân hà nâng khí nịa khó play bì thò mà đà rồi bọn bộ kế cán bì bê cân lọc một nị đã chìa hai đời thuốc áo mà hạ chuẩn nè còn trâu tình ọc nế còn ta khuyên hơi bất chìa miên ca chạp ở rộng nâng xong sai thá nè từng bí bà hai chìa miên tầm nè tầm nông bì xế chứ mùi khí nịa chìa chìa mình khăn lời hỏi rước mùi nì có trợ bán lịch lư bì mọt mùi từ mọt mùi thả bộ kế bà hai chìa miên tầm nè tầm nông sân hà xì chùm rời hơi bé bọn tình nâng bí cho cha mà rám chẳng đi phong đây xa mây khuôn chẳng xong kháng cứ mình bàn chênh mốc mốc bệnh chạy bị cà bệnh pháp tất đó mà hạ chốn nẹ còn trô tháng tầm nẹ tầm nông rồi bọc bộ kế nơi bí ní trầm tài chìa mất đập hiếp ở ruộng à chìa mùi khí nế rứ còn lớp bí mất đập hiếp nụ lời bọn tay bài chìa mất đai rồi bọc sở vắt mà nè nế chênh mốc mọc thuộc cá bọ sài chùm nô xa mây khuôn dàng chạp bàn loa bài bình tài mà đòn chìa cá bệnh nà phê rà chìa rồi bọc nhà bí sở vắt rụt ní các bạn mọc thuộc cá bọ sài chùm nô côn côn dàng chạp bà thè ở viên côn bảo tì bì nâng Red Susanna chìa đà ra chùm riêng mình miên tâm nẹ tâm nông sân hà ở quay nâng kênh lời bộ kê còn tài chìa mất đập hiếp nực nông ạ chìa nẹ sẽ lập bạc được kênh tài bản nọ hỏi cả bọ sài chùm ngòi mùi ní cứ thua lai nực nông cuộc bùm nón cùng áo mà hà chốn miên cà phong trở lõm chùm cua tâm nẹ tâm nông rồi bọ bộ kê bần tỏ tờ tiết tiết tông tình nâng cà bọ sài rồi bọ nẹ mà đái rồi bọ đà ra bó sâu bắt mình nị nị phong đài có dương khuyên thế chùm cua cà bọ sài nị cứ khlầy bọn tài khlâm có chong bằng hai tật đó bóng ôn đài miên cà vô trở lõm thế tâm nẹ tâm nông rồi viếng đà ra sấy Red Susanna chùm mùi nâng sâu bắt mà nị nị nú cứ chi tùm nẹ tâm nông sân hà mình mến đôi chìa ca kết rồi bọ prey mất đai chì nẹ tù sân hà rồi còn nẹ đại tạm đán chùm pu chì vứt ai cả chốn rồi bọ nẹ từng pi nè cứ nẹ từng pi còn tài chìa đại cú rùm à chìm chì nẹ sơ lập mạ chì đà ra chùm riêng được nìa đại bố kê ban kịch thà bố kê cứ chì đại cú lõ nâng nìa miên phiếp cho sùm rông nâng nìa nực nông vì sai sơ lập mạ được nìa bạp nì hơi ban bố kê ban bằng cả chì tùm nẹ tâm nông mất đập hiếp nực nông à chìm đàm bay đọc đón nực bót vì sao chứ mùi nìa từ huynh tầm một nằm với bằng cao chỉ tốt sân này dập hiếp thầm mây cơ đôi chỉ bắt chùm riêng thầm mây đài bộ kế ban sầm đáy rùm khní phong đáy bắt chỉ càng bật nát nực nông bị sai sơ lập bạc và sân chìa dương đào tạ ánh rưu có ọt miền đài cú nực nông cả phí phí xè đào bây xoay nhờ rộng nực bắt bị sao thầm mây bằng cao nơi chùm nây à róm thầm mây sầm rạp nẹ còm trô rồi bọc luôn tí nụ nâng thuốc áo bà chìa bắt dập hiếp rồi bỏ dương chạp đám thẻ cụm nứt chnai bờ đất đã bằng cả nơi tất tập hiệp thay đã bằng cả bàn nơi chấm này ở rầm thay từ đó tôi sẽ cái chuyện nô nâng bờ chìa bờ hiệp bờ dương nâng miên cả càng lãng thủy đón tam đạo ban chức phật miền đại dương trong bản đặc lãng có số mệnh chấp hai cơ sở quân chụp bốn cái chấm này bị vây đồng miền đồng lai ở bờ miền tây ngọc ní mà tôi sẽ là lời chân này sẽ áp cứ chụp hết suy nhiều đồ bờ dương trong tăng bị đam đầu đã chọn phong này bản số mệnh quân sống chấm rệp liền.